Let's see. Oh, one elephant. How the elephant say? Elephant say like that? Mỗi cái. Elephant say that. One elephant. One elephant. Like that. Okay. Now, two tigers. Like that. Elephant say like that. Mỗi cái. Okay, now two tigers. The tigers say, what do the tigers say, Mai Chan? Tigers say, Tiger say, làm đi. Tiger nói sao? Tiger nói vậy hả? No. Tiger. Two tigers. Làm đi con. Con đó là con elephant mà. Trời ơi, giặt một miếng. Elephant như nào? Okay. Two tigers. One, two. That? Okay, now next. Mỗi cái. Alligator. Alligator làm sao? Alligator làm sao? Open shut. Open shut. Open, open, shut, shut, shut. Open, shut. Open, shut. Open, open, shut, shut, shut. Mai Chan làm đi. Alligator. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Alligator. Open, shut. Open, shut. Open, open, shut, shut, shut. Okay. Next. What's this animal? Papa. Papa, no. Papa không phải là animal. Con này là con monkey. Monkey làm. Monkey. Sao Papa? Papa đâu phải là monkey. Mai Chan là monkey hả? Vậy Mai Chan là monkey đó. Okay. Alright, next. Ooh. 5 dogs. Dogs. Oh, Mai Chan man. 6 birds. Now how the birds say? How the birds say like that? Oh, con gì kêu vậy ta? Mai Chan, listen. Con gì kêu vậy? Trời, con ba kêu hả? Okay, okay. Me say that. Here, please look at here. 6 birds. Papa. Con gì đây ta? Meow. Cat. Meow. Con nghe con gì kêu không? Ngựa. Đánh mèo hả? Meow. 7 cats.
Butterfly. Con bướm nó bay này. Mai Trang làm lại đi. Cái con thích là con gì? Elephant hả? Làm elephant đi. Vui quá hả? Làm elephant đi. Con voi đi. Dạ đó. Dơ quá. Bye bye. Ok xin lỗi. Bà không có bye bye. Ok. Không có bye bye. Ok, không có bye bye nha. Làm sao mà bye bye Mai Trang được. Ok. Còn đây là con gì? Tiger. Tiger nói sao? Con thích con elephant hả? Ok. Good. Ok. Mai Trang tạm biệt các bạn đi. Tạm biệt các bạn. Mai Trang bye.